á, mà soi mòn vi thể máy thổi cát đó anh chị, chúng ta có thể là soi mòn nhiều cái bề mặt. It can also remove the residual the bonding adhesive from the bracket base when you are reusing the Dạ. Thì bracket. nó có thể là mài mòn để lấy đi cái phần nhựa dán ở đế mắc cài nếu anh chị muốn tái sử dụng cây mắc cài đó, cây attachment đó. Before the micro etcher, I burn the bracket with a flame and burn the residual resin and brush it and reuse that. But it turned into the black bracket, so it's not very aesthetic. And with the use of the micro etcher, you can easily remove the residual resin. Dạ, thì trước khi có cái micro etcher muốn mình tháo cái mắc cài ra, mình đã dính nhựa, mình muốn dán lại cho bệnh nhân á, thì mình sẽ phải chúng ta thường thầy nói là thầy thường đốt, nhưng mà đốt để cho nó cháy rồi cây đánh cái chất mà cái phần bị cháy của cây nhựa đó ra, nhưng mà nó làm cho cái mắc cài trở nên đen thui. And to improve the bonding strength to the metal restoration, you can use the conditioner, metal conditioner, or the ceramic conditioner, or the resin conditioner, anything. Dạ, thì để có thể tăng cái sức dán vô cái bề mặt mà của những cây răng giả, thì chúng ta nếu là kim loại thì chúng ta có cái chất mà xử lý cây kim loại, nếu sứ thì chúng ta có cái chất soi mòn sứ, mà nếu như là cây nhựa chúng ta có cái chất soi mòn nhựa. And this product Assure is very strong bonding agent for an unusual situation. Dạ. Và một cái keo dán gọi là Assure nó có cái độ bền rất là chắc và nó rất là chuyên trị cho những cái bề mặt mà lạ lùng á. Các anh chị dán vô kim loại, các anh chị dán vô sứ rồi gì, các anh chị nên sắm cái bình Assure này để dành để dán cái đó, vì hơi đắt tiền anh chị, đắt hơn mấy cái keo dán bình thường rất nhiều. Nhưng mà các anh chị mua cái này nó khi anh chị gặp bề mặt sứ rồi hay là anh chị thấy không an tâm về cái mối bền dán, anh chị dùng nó. I think that is a second generation Assure, second one. There's another kind of the Assure. This Assure Advance or something plus. This Assure Plus. Yeah. Thầy nghĩ đó là cái thế hệ 2 của Assure, mà Assure Plus này nó có cái tính dán rất là tốt cho các cái bề mặt không đặc thù, không đặc hiệu. A little bit expensive, but I think it's worthwhile to use. Cho nên nó đắt tiền hơn một chút. Qua Việt Nam mình nó không chút đâu anh chị, nó đắt tiền hơn, cũng hơi khá. Nhưng mà thầy kêu nó đáng lắm, tức là mấy cái mà mình xúc miết mà mình không có định chuyển qua câu á, mấy cái răng cối nhỏ mà cứ xúc miết á, mình muốn tăng độ bền dán, mình dán mà nó khá lắm, cái kết quả nó khá là nhiều. And you have to there's a lot of the porcelain artificial tooth in your patient mouth, and for the proper bonding of the porcelain, you need to use special etchant, the fluoric acid instead of the phosphoric acid. Dạ, thì đối với cái bề mặt sứ á, những cái mão răng rồi cầu răng mão răng mà bằng mặt sứ thì chúng ta sẽ soi mòn không phải axit phosphoric hay là mà chúng ta phải dùng axit đặc hiệu là HF gì, hydrofluoric. Actually, the fluoric acid is a very strong acid, so you need special caution to use that. Dạ, cái axit fluoric này là viết tắt là HF, cũng mạnh lắm, cho nên các anh chị phải dùng rất là cẩn thận ha, cách ly rồi xung quanh cho bệnh nhân để cho nó khỏi tổn thương nước rồi bệnh nhân nếu khi mà chúng ta rửa nó tung tóe, cũng như mình coi chừng cái mắt mình ha. Anh chị phải đeo kính bảo vệ chấn tung vô người phụ tá, người bác sĩ là mệt lắm, cho nên cố gắng là cẩn thận. You have to remove the glazed surface with a micro etcher, the mechanical treatment, and after that you use the fluoric acid for the chemical treatment. Dạ, thì đầu tiên chúng ta phải xử lý cơ học để lấy sạch, thì có thể dùng cái micro etch soi mòn vi thể bằng cát đó, rồi sau đó chúng ta sẽ bôi cây chất xử lý cái bề mặt, axit xử lý bề mặt sứ, là thường là HF, là cái chai màu cam cam bột etch. And the
fluoric acid is a very strong acid. You need to bury a gel to limit the area of action. Và cho nên á, cái axit fluoric nó rất là mạnh, cho nên chúng ta có thể dùng cái D, dùng cái chất làm D giống như làm D mà chúng ta tẩy trắng răng tại phòng đó, để bao quanh cái răng chỗ đó để cho nó đừng có thấm qua cây nướu, nó tổn thương nữa. After that, you need the porcelain conditioner for the treatment. Và sau đó thì anh chị có cái porcelain conditioner để chúng ta bôi. And I'm going to bond this tooth, the lower first molar, the porcelain tooth. Dạ, cho nên thầy sẽ dán mắc cài ở cái răng sứ ở vị trí răng 36 này. Surface treatment with a micro etcher. Dạ, thầy dùng cái micro etcher thổi cát để xử lý bề mặt. You can see the deglazed surface. Dạ, thì các anh chị sẽ thấy sau khi xử lý xong cái bề mặt nó không có bóng láng nữa, tức là thổi đó nó hơi nó lấy đi bề mặt sạch và nó rất là không còn trơn láng nữa. This is a barrier gel, and Đây là thầy đặt cái gel mà làm D nhựa để chúng ta giới hạn, chúng ta bảo vệ cái nướu. the area, Yeah. and applying the Và fluoric chúng ta acid. đặt cây axit fluoruric đó vào, tức là để soi mòn bằng cây HF. You have to remove the fluoric acid with a gauze. You have to scrub. Và chúng Not ta you have đầu to washing tiên that. It will damage the soft tissue. So first, you scrub. lấy And một cái miếng gạt sạch ra, thấm cây axit ra, sau khi mình nghĩ đã đủ thời gian xong rồi, đừng có xịt cái này nó tung tóe tùm lum á, nó đi vào cái niêm mạc của miệng, nó tổn hại các cái niêm mạc miệng. with the swapping, you remove the residual action, and after that you wash. Dạ. With a Cho nên abundant với water. cái miếng gạt chúng ta sẽ thấm cái chất axit mà sau khi đó rồi phần còn lại thì còn ít thì chúng ta mới rửa thiệt sạch, là dội rửa thiệt sạch và hút nước dồi dào vô để cho nó trôi hết đi. And you can see the chalky surface here. Và chúng ta sẽ thấy cái bề mặt mà nó trắng như phấn á, chalky, sau khi chúng ta soi mòn bằng axit. And applying the bonding agent, a conditioning agent. Và chúng ta sẽ bôi cái người ta gọi là cái chất xử lý cây ceramic. You can position the bracket. Và It's sau the đó same way. chúng ta sẽ dán cái mắc cài theo cùng cái cách thức theo truyền thống. And I'd like to briefly address the prevention of the bonding failure. Và tôi sẽ nói một cách ngắn gọn những cái phương thức mà chúng ta sẽ dự phòng, tức là phòng ngừa cái tình trạng mà suốt mắc cài tức là thất bại của cái sự dán mắc cài. When you bond the bracket on the tooth, the bracket is secured by the adhesive between the bracket base and tooth surface. Và khi chúng ta dán mắc cài, cái mắc cài nó được dính là do có một cái giao diện, tức là cái phần kẹp ở giữa cái bề mặt của men răng và cái đế của mắc cài, cái phần đó là phần nhựa dán. So there are two interfaces in the bracket bonding. Interface between tooth surface and bonding material, and interface between the bracket base and bonding material. Chúng ta có hai cái giao diện. Một giao diện thứ nhất là giữa bề mặt của men răng và cái chất dán. Giao diện thứ hai là giữa chất dán và cái đế mắc cài. So when bracket falls off, the failure happens in three different ways. Dạ, cho nên cái mắc cài mà nó sút là do sự thất bại theo một trong ba cách đây, là nó sẽ làm cho mắc cài sút không giữ được. The failure between the tooth surface and bonding material, between the bonding material and bracket base, and breakage of bonding material itself. Dạ, cho nên chúng ta sẽ có ba cây thất bại giữa cái giao diện, giữa cái bề mặt răng và cái chất dán. Cho cái thất bại thứ hai là giữa chất dán và đế mắc cài, và cái thất bại thứ ba là nó bị gãy chính cái chất dán, trong lòng chất dán nó bị rạn nứt luôn, nó bị hư ngay ở trong cái phần màu cam ở bên kia. So if the bracket of your patient falls off, you have to check the bracket base to Yeah. know the cause of the bracket failure. Dạ, khi mà một cái mắc cài sút á, các anh chị có thể quan sát cho kỹ cái đế mắc cài để biết được nguyên nhân là sút là do đâu. Just falling off, the replacing the bracket,
falling off, replacing bracket will never correct the problem. Dạ, nếu như chỉ có mắc cài nó xúc rồi các anh chị cứ dán lại mắc cài khác mà không tìm hiểu nguyên nhân tại sao nó xúc thì cái thất bại đó có thể lặp lại. It is important to know the cause to prevent another problem, to Yeah. another failure. Cho nên khi chúng ta gặp cái thất bại, chúng ta phải nhìn lại là nguyên nhân thất bại là gì để chúng ta dự phòng những thất bại mà tương tự để xảy ra lặp lại. Repeated failure would result in not only the economical loss due to the extra work, but also the extension of total treatment time. Dạ, thì thất bại của việc mà sút mắc cài liên tục nó không chỉ gây cái thiệt hại về kinh tế cho phòng khám mà nó còn làm cho cái thời gian điều trị ca đó nó kéo dài hơn. If there is any problem between the two surface and the bonding material, the majority of the bracket bonding material is remain on the bracket base. Nếu như cái thất bại nó diễn ra giữa bề mặt răng và cái chất dán thì cái chất dán nó sẽ nằm ở trên cái mắc cài. Trên cái mắc cài mà mình gỡ ra thấy toàn bộ chất dán nó còn nằm y đó là mình biết đó là thất bại giữa cái chất dán và bề mặt răng. It means there's no bonding material on the two surface. Every bonding material is left on the bracket base. Thì đó là cái chất dán nó không có chịu dính vô trong cái bề mặt răng mà toàn bộ chất dán nó nằm ở phía đế mắc cài là mình biết mình xúc ở giữa mắc cài và mặt răng, giữa chất dán và mặt răng. If there is any problem between the bracket base and the bonding material, the majority of the adhesive remain on the tooth, not on the bracket base. Dạ. Nếu như thất bại mà giữa đế mắc cài với lại chất dán thì các chị thấy là trên cái mắc cài nó sạch trơn, cái đế mắc cài nó sạch trơn và chất dán nằm ở trên răng. So, if you look at the bracket base, whole the resin is left on the bracket base, and there's no resin remnant on the bracket base, or some resin is left on the bracket and some is nuded. The bracket base is exposure. Dạ, có trường hợp là các anh chị thấy trên cái bề mặt đế mắc cài có chỗ nó trần trụi ra, tức là không có cái chất dán này dính vô, tức là phần màu xám, và có chỗ thì nó có chất dán vô. Đây là một cái tình trạng bị phá hủy ngay trong lòng của chất dán. It means there was a breakage in the bonding material itself. Dạ, đây cái tình trạng ở giữa là do khi chính cái chất dán nó bị là vỡ ngay trong lòng của chất dán. It can cause different cause. So, if your patient coming with a failure bracket with this condition, you have the correction, and if your patient is coming with condition, there is another correction. Dạ, thì cho nên chúng ta thấy tùy cái tình trạng mà mình phân tích ra nguyên nhân của chất dán khác nhau và mình biết được nguyên nhân thì mình sẽ có cái cách ứng xử khác nhau. If the patient is coming with all the adhesive is left on the bracket base, the problem is improper preparation of the two surface. Dạ, nếu như mà các chị sút mắc cài và chất dán nó nằm hết bên cái mặt đế mắc cài là do chúng ta thất bại là do chúng ta xử lý cái bề mặt răng không được tốt. It means improper mechanical treatment or improper chemical treatment. Đó nói là do chúng ta xử lý cơ học hay là xử lý hóa học cái bề mặt răng không đúng. Cơ học là thổi cát hay là chà láng sạch, còn hóa học là xoay màu bằng axit chưa đủ anh chị. If there was not any problem with the surface treatment, there must be some contamination during the bonding procedure. Yeah. Nếu chúng ta thấy rằng là cái việc mà xử lý cái bề mặt đó là tốt, cơ học và hóa học tốt, thì có thể là trong lúc dán mình không giữ được cái sự sạch sẽ của cái bề mặt đó. Bề mặt đó nó nhiễm bẩn, nhiễm nước bột, nhiễm bẩn trong lúc mà mình thao tác. So most common reason is the mechanical clearance and contamination during the bonding process. Thường nguyên nhân là do chúng ta làm sạch cơ học của bề mặt răng chưa đủ, hoặc là do trong lúc mà chúng ta dán mắc cài chúng ta không có giữ cách ly được tốt,
và cái bề mặt nó nhiễm bẩn, nó nhiễm nước bọt, nó làm đó là hai nguyên nhân người ta thấy thường, chứ không phải là do nguyên nhân mình soi mòn đâu. Because the etching is so common procedure in our clinic, so Yeah. you usually do not make any mistake Yeah. in that. Bởi vì cái việc mà soi mòn bằng axit á, là cái thủ thuật các anh chị thường làm quá, cho nên ít khi nào mà anh chị gây ra cái sai lầm cho cái việc mà soi mòn axit cả. But if you try to etching upper and lower arch together, and if you start to apply the etching here, and it takes time, and if you again you start to apply the etching here, it takes time. So when you're guessing your etching time is 30 seconds, and if you complete the 30 seconds of the etching here, it is almost over 1 minute here. Yeah. So prolonged etching time will damage the enamel rod of the after the etching surface. So prolonged etching time is not good for Yeah. the bonding strength. Cho nên các anh chị nếu anh chị định giá mắc cài mà các anh chị bắt đầu tra cái chất etching từ đầu này qua đầu kia, và các anh chị đi qua đó thì cái mà anh chị etching đầu tiên nó già thời gian quá rồi, mà già thời gian quá là soi mòn quá nhiều không có tốt. Cho nên các anh chị đừng có ham mà làm tất tần tật một cái cung. Khi anh chị etch từ đầu này mà anh chị etch tới cái cuối cùng này, cái anh chị xong rồi anh chị quay trở lại thì cái đầu tiên nó già thời gian quá, nó nhiều thời gian quá không tốt, nó soi mòn quá mức không tốt. Solution is not etching the upper and lower arches simultaneously. Dạ, cái Upper arch. không có nên làm cái etching cả trên lẫn dưới cùng một lúc. Upper arch appliance and etching, you remove the etching, cleaning, and after that you start the etching the lower arch again. Dạ, cho nên có thể nếu các chị muốn làm cái etching xong trước rồi mới dán thì chúng ta sẽ etching cái hàm trên một tua, rồi chúng ta làm sạch, rồi chúng ta mới xuống etching cái hàm dưới một tua làm sạch. Rồi lúc đó mà lo giữ cái bề mặt đó nó khô nha, giữ hết chừng đó cái răng bề mặt khô cũng chua lắm á. But these days people do not bond upper and lower arch simultaneously. Đó là lý do người ta không có dán mắc cài hàm trên I do not dưới etch cùng được. upper and I do not bond upper and lower arch together. One day upper arch and one day lower arch. Đó là lý do mình không có nên gắn mắc cài hàm trên hàm dưới trong cùng một ngày. Chắc cũng có trường hợp đặc biệt ở xa mình sợ đó. Còn không á, thì tháng này mình dán một cái, tháng sau vài tuần sau mình dán làm trước, không cần gì phải vội, làm từ từ thông thả để cho nó chất lượng nó tốt. And after etching, tooth surface should be dried thoroughly. It's a naked Yeah. before the treatment, and this is after treatment. It's the etched surface here. Dạ, cho nên chúng ta etching xong rồi thì chúng ta phải là giữ khô, rửa sạch thổi khô, giữ khô. And you are applying the bonding agent like Và this. chúng ta sẽ dán bonding agent, tức là bôi cái chất keo dán. If you apply the whole arch apply the bonding agent on whole arch simultaneously, there could be a contamination of the individual tooth Dạ. during the bonding procedure. Dạ, cho nên các chị bôi keo hết tất cả các răng, có thể các chị bị nguy cơ là nhiễm bẩn, You tức are là not- cái má dính vô chỗ cái dính nước bọt vô chẳng hạn đó, You nguy are- cơ nhiễm bẩn. Starting bonding here, and there could be some contamination here. Dạ, cho nên các chị bắt đầu dán ở các răng bên này thì có thể một vài răng nó bị nhiễm bẩn bởi cái nước bọt của bệnh nhân, chẳng So- hạn như các cái răng màu đỏ đấy. To prevent this kind of failure, I recommend you to divide the arch into 3 segments: posterior, and anterior. Dạ, cho nên để tránh cái trường hợp đó mình sẽ dán bôi keo và dán lần lượt từng khúc, So, đừng có dán cùng một lúc, đừng có bôi keo hết rồi mới dán. after etching, you dry this segment and apply this part of the bonding agent only and bracket bonding and Yeah. light cure. Yeah. And after that, you dry and apply the bonding agent and place the bracket and light cure. And after that, the anterior segment.
Dạ, cho nên á, thì sau khi mình etching hết rồi, phôi bô hết rồi, mình thổi bô keo từng phân khúc rồi dán mắc cài. Rồi sau đó ở phía bên kia, rồi sau đó ở vùng răng trước đừng có bôi chất keo hết tất cả các cái bề mặt răng, rồi như vậy nó có nguy cơ nhiễm khuẩn. And if the bracket has no residual the bonding agent on the surface, that kind of thing happens between the interface between the bracket base and the bonding material. And in the morning, I was talking about the pushing the agent into the undercut of the base, and usually they put the resin like this, and they carry the bracket carrier, the tweezer, and place the bracket into the mouth. And with a improper adaptation, there's some void. So it is failed to infiltrate the resin into the undercut of the bracket base. In that case, this kind of failure happens. Dạ, thì trong trường hợp mà thứ hai là trường hợp mà chúng ta có cái thất bại giữa cái chất dán và đế mắc cài, tức là biểu hiện của nó cái mắc cài xuất ra là sạch trơn, không có chất keo dán gì hết. Thì chúng ta thấy có thể là do cái chất dán nó không có chui vào trong những cái vùng lệm, cái vùng mà lệm ở trong đế mắc cài, cho nên là do cái sự áp không có đủ sát, chất dán đó nó không có đủ ôm sát vào trong, chui vào trong các cái ngách, cái ngõ ngách mà của các cái lưới để cho nó có cái luôn. Giờ chúng ta cần phải ấn cây đó nó thật chặt, đừng để cho nó có cái khoảng trống ở trong đó. But this kind of thing is very technique sensitive, so some people have some trouble, but some people may not. Những cái cách và như thế này nó rất là nhạy cảm về kỹ thuật, bởi vì có người dán thì thành công mà có người dán không thành công. So if you don't have any problem, you can do the way you used to do that. But if you have some repeated problem with that kind of failure, there is an alternative to prevent this kind of failure. Use some resin applicator and you paste the resin on the base to push enforce the resin to infiltrate the undercut. Dạ. Thì nếu như mà các anh chị thấy cái tình trạng mà nó xuất mắc cài mà nó sạch trơn cái mắc cài vài lần là mình biết là cái chất dán của mình nó không có chui vào mấy cái vùng đệm ở trong đế mắc cài, thì mình cần phải thay đổi chất dán. Mình dùng một cái dụng cụ như dao số 3, số 7 gì đó, khi chúng ta trét cây chất dán, nhựa dán, chúng ta miết nó, chúng ta ép nó để cho nó đi vào trong các cái chỗ vùng đệm của đế mắc cài. And if this kind of partially broken, the adhesive is present on the bracket base, that is maybe caused by the abuse of attachment by the patient, by the strong stuffs like some what is that? Some eating some heavy hard ice cube, Yeah. or something, and or you may not cure the resin properly. Dạ, khi mà chúng ta gặp cái tình trạng mà nó xuất cái mắc cài do nó bị hư hỏng ở trong cái chất dán, trong nội tại chất dán, thì biểu hiện của nó là trên cái đế mắc cài có cái chỗ nó trống trơn, có chỗ nó còn cái nhựa dán. Cái nguyên nhân có thể là do bệnh nhân đã lạm dụng, tức là sử dụng sai cách của các cái attachment đó, các mắc cài đó. Chẳng hạn như bệnh nhân nhai nước đá thì làm gì mà cơ quan nào chịu cho nổi đó, trên cái mắc cài đó, có thể đó là một nguyên nhân. Hoặc là nguyên nhân thứ hai, mình trùng hợp không đủ cho nên có chỗ là nhựa nó chín tới nơi, nó cứng tới nơi, cái chỗ không đủ cứng cho nên nó tạo ra cái tình trạng đó. As I recommend you in the morning, you have to make you have to use the proper light source with a close distance, and with enough time. Dạ, cho nên như sáng nay tôi đã nói các anh chị, chúng ta phải nguồn ánh sáng đủ, đặt nó ở đủ gần và trùng hợp trong cái thời gian đủ lâu. It is not proper. This is a tooth, this is a bracket, and you
the cure light from this way. It is not proper. You Yeah. have to make the angle Yeah. for the occlusion or the 45 angle, Yeah. degree angle. Cho nên thầy không nói cái hộp màu xanh là cái đế mắc cài là mặt cà răng, cái điện thoại của thầy là đế mắc cài. Các anh chị chiếu mà chiếu thẳng vô đó, anh chiếu vô cái mắc cài á, thì ánh sáng đi qua đâu được cái chắc chắn. Các anh chị nên chiếu nó nghiêng nghiêng để cho cái ánh sáng nó lách qua cái khe á, ở giữa cái mắc cài mặt răng thì nó mới có cái khả năng á, là nó trùng hợp tốt, chứ đừng có để cái đó nó ngay trên cái bề mặt cái đó. Cái chính cái đế mắc cài nó che rồi, đâu có ánh sáng được. And as I told you, if you have a bonding failure, you have to check the bracket base, and according to the origin, you can make the correction. For Dạ, the- cho nên tôi đã nói các anh chị khi mình bị sút mắc cài, mình phải khảo sát cái đế mắc cài để biết được là mình thất bại ở đâu, và mình phải chú trọng thêm những cái bước như thế nào trước khi chúng ta thực hiện cái tiến trình giảng lại. And actually, there's some stuff for the procedure of debonding, but we don't have time for that. Today, we are going to some the bracket positioning the hands-on from now on. Dạ, cho nên mình còn các cái mục là tháo mắc cài, cho nên mình để cái phần này sau. Hôm nay chúng ta không có đủ thời gian để chúng ta nói hết cái này, và chúng ta phải bắt đầu là dán mắc cài bây giờ. We have 70 minutes for the Dạ, chúng ta hands-on. có 70 phút để chúng ta thực hành dán cái mắc cài. Còn dán